Hello các bạn, bây giờ mình đang ở một cái hố nước. Cái hố nước này nó là cái giải pháp để cho thú uống nước vào mùa khô. Thì cái hố nước này rất là hay. Các cái loài thú móng vuốt lớn ấy, khi mà vào mùa khô thì nó sẽ tới đây nó uống nước, nó sẽ không đi ra các cái khu vực mà khu hồ lớn ở gần khu dân cư ấy, thì nó sẽ không có bị săn bắn, tức là nó sẽ giảm thiểu cái việc mà các cái loại thú móng vuốt nó bị gặp nguy hiểm. Thì đây là cái giải pháp của khu bảo tồn. Thì ở đây nó có một cái hay nữa là xung quanh cái hố nước này nó sẽ có rất là nhiều các cái loài lưỡng cư. Thì để mình tìm xem là có cái loài lưỡng cư nào ở xung quanh đây không, mình quay cho các bạn coi ha. Tại vì là bình thường ấy thì mỗi một cái hố này nó lại là cái sinh cảnh sống của một số các cái loài lưỡng cư khác nhau. Dưới kia thì nó có mấy cái hố rất là lớn, miệng nó rất là rộng, thì cái chỗ đó ếch cây Highland thì nó thường sống ở đấy. Còn những cái hố khác thì nó sẽ có các cái loại ếch cây, ví dụ như là ếch cây mép trắng hay là các cái loại ếch cây mà phổ biến ấy. Để mình tìm xung quanh đây xem có ếch cây nào mình quay cho các bạn coi ha. Ê, bên này có một con ếch cây này. Này các bạn thấy không? Có một cái bạn ếch cây đang đậu ở trên cái cành cây này. Cái thân cây thẳng đứng, và con ếch cây nó có thể bám được vào cái thân cây như vậy luôn. Thì ví dụ như là cái hố nước như này thì nó sẽ là cái nơi mà để cho ếch đẻ trứng vào các cái phần mé, xong rồi nòng nọc nở ra sẽ ở trong cái hố này trong suốt cái thời gian mà sinh trưởng và phát triển nó luôn. Các bạn nhìn rõ không? Ếch cây khi mà soi đèn như thế này thì ếch cây sẽ khép cái mắt lại á, tại vì cái công suất đèn nó sáng so với ếch cây đó. Để mình bắt ra cho các bạn coi ha. Ê, bạn ếch cây này nhảy rồi. Ê, ở đây có một bạn rắn ăn sen này. Ê, có con rắn. Ê, đây là con rắn đầu tiên trong buổi tối hôm nay. Đây là cái lá của cái cây kim sương. Thường các bạn hay ăn vịt quay lá mắc mật đúng không? Thì cái lá cái cây kim sương này nó thơm y như là lá mắc mật vậy đó. Không biết là nó có cùng chi khác loài không thì mình không biết, tại mình không có biết nhiều về thực vật, nhưng mà lá nó thơm y như là mùi lá mắc mật vậy đó, nhưng mà nó hơi thiên sang mùi xá xị một tí. Ê, trên này có con rắn ăn sen. Thường thì các cái khu vực mà xung quanh các cái hố nước này cái độ ẩm nó cao hơn những cái khu vực khác á, thì nó sẽ có các cái loài bò sát lưỡng cư hay là các cái loài mà cần nước, thường xuyên cần nước. Ê. Đây là rắn ăn sen thôi. Thì chắc là các bạn xem video của mình nhiều thì các bạn sẽ thấy cái loài rắn này nhiều đúng không? Tại vì có một số bạn bình luận hay lắm, sao có mấy rắn quay hoài vậy? Tại vì có một số các cái loại rắn phổ biến ở trong rừng đó, thì khi mà mình quay ấy, thì các bạn sẽ thường xuyên gặp những cái loài rắn như thế này. Còn một số loại rắn hiếm thì mình sẽ làm trong các cái nội dung khác. Nếu mà loài nào mà nó đặc biệt mà nó đẹp ấy, thì mình sẽ làm riêng một nội dung luôn. Còn đối với các cái chuyến đi ấy, thì nó sẽ có những cái loài mà các bạn ít khi gặp, còn có những cái loài các bạn sẽ gặp thường xuyên như vậy đó. Thì không phải là cái chuyến đi nào mình cũng gặp được các cái loài rắn hiếm đâu, chỉ có một vài chuyến đi thôi, nhiều khi còn đi cả một đêm mà không gặp loài gì nữa cơ. Thì để mà soi được các cái loại động vật mà hoạt động vào ban đêm như thế này thì có thể mình sẽ phải đi 2 đêm, đi 3 đêm thì mình mới làm được thành một cái nội dung, chứ không phải là các bạn cứ đi vào trong rừng thì các bạn sẽ gặp rắn, hoặc là cái việc mà tìm rắn đó nó dễ đâu, rất là khó. Ok vậy em, cái loài này thì mình giới thiệu với các bạn rồi nên thành ra mình sẽ cho các bạn xem sơ qua nữa thôi. Hôm nay mình đi cái khu này nó cũng không có nhiều rắn lắm nên là mình sẽ mặc quần ngắn. Ê, nó cũng không nguy hiểm đâu. Để mình cho cái bạn rắn này leo lên cây đó, xong rồi mình đi tìm rắn tiếp. Tối hôm nay thì không có mưa nên là không biết là có gặp nhiều rắn để quay cho các bạn coi không, nhưng mà nói chung rắn thì hên xui gì đó. Ok vậy hãy đi tiếp ha. Mình vừa mới tìm thấy một con rắn lục rồi các bạn. Thường thì đi trong rừng ấy, thường thì sẽ soi dưới đất trước, soi ở trên cây sau, nhưng mà rắn lục thì nó hay bò từ bụi cây này sang bụi cây khác ấy, nên là sẽ thấy cả ở trên mặt đường nữa. Hôm trước mình có gặp một con rắn lục đang nằm ở bên cạnh một cái đường mối đang đi. Và có một con nhái bột đứng ở bên cạnh luôn, thì lúc đó mình
có một cái giả thiết là con rắn nó đang nằm ở bên cạnh ổ mối, vì nhái bầu thì nó thích ăn mối nên là con rắn nó sẽ chờ đó để nó ăn con nhái bầu. Thì lúc đó giả thiết chỉ là như vậy thôi, xong rồi lát nữa đi tiếp khoảng tầm 1 tiếng nữa quay lại thì đúng cái vị trí đấy luôn, thấy con rắn lục vừa mới ăn con nhái bầu lực sĩ. Nhưng mà con rắn lục thì nó ăn rất là nhanh, khi mà nó cắn được con nhái rồi nó nuốt rất là nhanh, nên là chỉ có kịp quay bằng điện thoại thôi. Thì để mình chèn một đoạn ngắn video của cái đoạn video một con rắn lục nó vừa mới ăn con nhái bầu cho các bạn xem. Ở trong tự nhiên ấy, thì nó sẽ vận hành theo cái phương thức như vậy đó. Nhưng mà nếu mà bạn để ý thì bạn sẽ thấy các cái chuỗi thức ăn nó rất là chặt chẽ với nhau. Khi mà đi ban đêm thì các bạn sẽ có nhiều thời gian, không gian để các bạn quan sát được những cái hành vi đó. Cũng là buổi tối hôm đó luôn, hình như là cũng là con rắn này luôn. Tại vì nhìn con rắn này, cái phần mà lỗi ở trên cơ thể đó với lại cái cách bò thì nhìn rất là giống cái con rắn mà cách đây 2 ngày mình tìm thấy. Nói chung là nghi ngờ thôi chứ không chắc chắn. Mình không có nhớ chính xác những cái vị trí mà con rắn nó bị lỗi á, thành ra là không chính xác được là con rắn này có phải là con rắn gặp hôm kia hay không. Nhưng mà rắn thì nó rất là thông minh, nó sẽ nhớ được cái vị trí mà cái vị trí nó thường xuyên ở, từng cục đá, từng cái cây một. Các bạn đừng có nghĩ là rắn nó không nó không có nhớ được cái vị trí nó sống ha. Nó nhớ rất là rõ. Nó kiểm soát cái khu vực sống rất là tốt, và nó còn chia lãnh thổ nữa. Thường các bạn sẽ nuôi 2-3 con rắn cùng với nhau, nhưng mà cái điều đó thì nó rất là không tốt. Tại vì rắn chỉ gặp nhau 1 lần trong năm thôi, đó là cái thời điểm mà rắn giao phối với nhau. Còn các thời điểm khác trong năm thì rắn hoàn toàn ở riêng. Nên là cái việc mà nuôi 2-3 con rắn cùng một cái chuồng ấy thì nó sẽ làm cho những con rắn ở trong chuồng đó bị stress. Tại vì ở trong tự nhiên cái điều đó nó không xảy ra. Chỉ những cái mùa giao phối thì cái việc mà nhiều con rắn nó tụ lại ấy, thì nó có một số các cái loài, ví dụ như là rắn sãi cổ đỏ, nó có cái hành vi là mating bond, tức là giao phối kiểu quả bóng á. Ví dụ là một con cái phát ra cái chất dẫn dụ thì các con đực nó sẽ đến chỗ con cái đó và nó tranh nhau để nó giao phối với con cái đó. Nhưng mà cái hành vi đó thì nó chỉ xảy ra đối với một số loại rắn thôi. Còn đối với rắn lục thì một con đực nó sẽ giao phối với một con cái tại một thời điểm thôi. Nên là cái việc mà nuôi 2-3 con rắn lục hoặc là nhốt chung rắn lục vào trong một cái chuồng thì nó sẽ làm cho những con rắn ở trong cái chuồng đó nó bị căng thẳng, bị stress á, và nó sẽ bỏ ăn. Ok, mình thả rắn ra rồi đi tiếp ha. Cái tuyến này thì nó sẽ có hay gặp gà lôi lam hông tía. Để xem trong tối nay có may mắn để gặp cái loài gà lôi đó cho các bạn xem không. Thì gà lôi lam hông tía là một cái loài mà nằm trong sách đỏ, một loài rất là đẹp. Nó giống như gà lôi trắng. Cái mức độ nguy cấp thì nó cũng giống như gà lôi trắng, nhưng mà hai loài thì nó có cái vẻ đẹp khác nhau, nhưng mà cũng rất là đẹp. Ok, đi tiếp ha. Ở đây có một con gà lôi hông tía này các bạn. Tại vì bây giờ cái vị trí của con gà lôi này nó rất là cao, nên là mình không thể nào mà mình quay cả và quay cả con gà cho các bạn coi được. Nó ngủ trên cây khoảng tầm 12-13 mét đấy. Thì gà lôi hông tía là một cái loài gà mà rất là đẹp, phân bố rất là rộng và sống giống như gà rừng vậy đó. Cái loài này thì có một cái bộ lông màu lam giống như là cái tên gọi á, và mặt và chân màu đỏ. Đây là một cái loại gà mà được ưu tiên bảo vệ rất là cao. Nếu các bạn mà đi rừng mà thấy cái loài gà này các bạn đừng có săn bắt nha. Cái loài này bị phạt rất là nặng và có thể bị pháp lý đó. Các bạn nhìn thấy đôi chân không? Rất là đỏ, cặp cựa dài ơi là dài kìa, rất là đẹp luôn. Để hôm nào mình quay lúc mà con gà nó đi bộ nhìn rất là đẹp, đuôi rất là dài. Con gà bay rồi. Ok, đi tiếp ha. Mình vừa tìm thấy thêm một con rắn ăn sen đấy rồi các bạn. Tại vì thường ấy thì cái khu vực nào mà nó có cái loài rắn gì nhiều ấy, thì các bạn sẽ, ví dụ là một đêm mà đi sau này các bạn có thể gặp 2, 3, 4, 5 con. Ví dụ là cái khu vực này mình đi này thì thường gặp rắn chầm quạp này, rắn lục mắt ruby này, rắn cặp nia nam này, rắn ăn sen. Cho các bạn xem thêm một con rắn ăn sen nữa. Ây da. Đây nè, ở trong
trong điều kiện tự nhiên ấy, thì rắn ăn sên nó sẽ nằm như thế này, nó sẽ nằm để nó chờ những cái con ốc sên bò chậm chậm. Để mình coi xung quanh đây có cái loài sên mà con rắn ăn sên nó hay ăn không. Rắn ăn sên thì không phải loài sên nào nó cũng ăn, tức là thường ấy thì sẽ ăn sên vỏ chứ ít khi ăn sên trần lắm. Có một vài trường hợp thì mình thấy có ăn sên trần, nhưng mà cái thức ăn mà nó ưa thích ấy thì là những cái loại sên mà nhỏ, cộng với lại cái kích thước của cái con ốc sên đó nó phải vừa miệng với lại con rắn ăn sên nữa. Để mình bắt con rắn ăn sên để cho các bạn coi ha. Loài rắn này thì mình chỉ thấy nó giận dữ thôi chứ chưa thấy nó cắn ai bao giờ hết ấy. Tại vì cái miệng nó cũng nhỏ nữa, rồi cái cấu trúc hàm của nó cũng thiết kế ra để ăn ốc sên, nên cái việc mà cắn một cái loài động vật khác thì nó cũng không khả thi lắm. Đẹp không các bạn? Con này thì chỉ bằng một nửa con lúc nãy thôi. Cái kích thước của con này rất là nhỏ. Nhưng mà bạn này thì thấy đánh lưỡi nhiều này, còn bạn lúc nãy thì không thấy đánh lưỡi. Ý, tại vì cái đèn ở bên trên kia chiếu ngược xuống này, mình thấy có mấy con sên ở bên trong bụng luôn này. 1, 2, 3, 4. Tại bây giờ cũng trễ rồi ấy, nên thường thì các cái con rắn mà ở cái thời gian mà trễ như thế này này thì nó đã ăn được một số lượng mồi nhất định rồi. Nó đã bắt đầu đi tìm cái vị trí để nó nằm chờ sang ngày tối mai và tối kia rồi đó. Mình thả nó đi ha. Cái tuyến này rất là nhiều rắn. Thường các bạn hay nói là mình làm cái nội dung nó dài lên. Thực ra là có những cái loài mà mình gặp nó bị trùng nhưng mà mình không làm nội dung, vì làm cái nội dung mà dài quá thì mọi người sẽ hay tua đi ấy. Những ai mà thích những cái trải nghiệm, những cái hành trình như thế này thì mọi người sẽ xem hết nội dung luôn. Nhưng mà bên YouTube nó có một cái thống kê về cái thời lượng xem trung bình của mọi người, thì một cái nội dung mà khoảng tầm 10-15 phút gì đấy thì cái thời lượng xem trung bình nó chỉ có 3-4 phút thôi, nó rất là thấp. Nên là nếu mà làm nhiều quá thì chưa chắc mọi người xem. Ở đây có một con nhông bách này. Nhảy mất tiêu rồi. Đang ngủ tự nhiên có người đến phá. Ok, đi tiếp ha. Xin phép mọi người cho mình lan man một chút xíu. Hôm nay chuyển sang chém về nấm luôn. Thì ở đây có mấy cây nấm này, các bạn thấy không? Ở trên một cái cành cây mục thì nó sẽ có mấy cây nấm mọc lên. Bên này là nước, nên thành ra cái bố cục của cái đoạn này nó rất là đẹp. Mình có chụp tấm hình mình đăng ở trên Facebook cá nhân đấy, nhưng mà chắc là có một số bạn thì có Facebook cá nhân của mình, còn một số bạn thì không có. Nhưng mà ở trong tự nhiên á, tại sao mình thích đi rừng? Tại vì ở trong tự nhiên nó có những thứ mà nó rất là ngẫu nhiên và nó rất là đẹp. Ví dụ như là cái cành cây này là cành cây mà bị bão quật xong rồi gãy rơi xuống dưới đất, xong rồi các cái bào tử nấm khi mà cái cành cây này nó khô đi, rồi bắt đầu các cái bào tử nấm của những cây nấm già ấy nó bay trong không khí, rồi nó đậu lên cái cành cây như thế này. Xong rồi sau cái thời gian mà cái cành cây nó mục đi, nó tạo thành một cái giá thể để cho những cái cây nấm này nó mọc lên. Và ở đây ngay bên dưới cái cành cây nó là nước, nên thành ra là cái độ ẩm ở trong cái cành cây này nó phù hợp để cho cây nấm này nó mọc lên. Hôm trước ở trong cái nội dung mà đi ở dưới suối ấy, thì mình có nói là nấm mối nó sẽ khuếch tán bào tử để bay ở trong không khí, rồi nó sẽ rơi xuống những cái vị trí mà nó phù hợp. Thì có một số bạn vào nói là không phải như anh nói, mà là nấm mối nó mọc ở trong những cái chỗ mà có mối làm tổ, xong rồi mối bỏ đi thì cái cây nấm mối đó nó mới mọc lên thành cây. Thì thực ra là các bạn chỉ nói đúng một yếu tố trong rất là nhiều yếu tố, khi mà những cái yếu tố đó nó quyết định lên cái việc mà cái cây nấm nó có mọc tại cái vị trí đó hay không. Tức là cái việc mà cái giá thể, tức là cái đất tại khu vực đấy nó phù hợp cho cây nấm nó phát triển, thì nó còn cộng theo là nhiệt độ này, độ ẩm này, không khí này, ánh sáng này, thổ nhưỡng này. Nó có rất là nhiều các yếu tố để nó cấu thành nên một cái điều kiện tự nhiên để cho một cái loài sinh vật, một cái loài thực vật, một cái loài nấm, hay là bất kỳ một cái loài sinh vật nào nó phát triển ở trong cái môi trường đó. Các bạn chỉ nói đúng một ý thôi, mình giải thích rất là nhiều cái yếu tố ở trong đó. Xin lỗi mọi người, lại lan man tiếp rồi. Thì nói chung là cái đoạn này thì nó không có gì đặc biệt cả, chỉ là thấy những cái cây nấm nó mọc ở trên một cái cành cây khô đã chết. Thì ý nghĩa của nó giống như là kết thúc của cái này á, thì nó sẽ là cái bắt đầu của cái khác. Thì đi vào trong rừng ấy, thì nó sẽ mỗi người có một cái cách để mà hưởng thụ cái cuộc sống. Ví dụ như là
Các bạn thích shopping, các bạn thích mua sắm, các bạn thích xe hơi, hoặc là những cái gì mà các bạn quan tâm và các bạn hạnh phúc với cái điều đấy. Còn mình thì mình sẽ đi vào trong rừng và mình quan sát, mình xem cái tự nhiên nó vận hành như thế nào. Nó rất là ngẫu nhiên, nhưng mà nó tạo ra những thứ mà con người có mô phỏng nó cũng không được đẹp như thế này. Thì mình chỉ muốn chia sẻ với các bạn là ngoài cái việc mà các bạn đi du lịch, có thể là đi tắm biển hoặc là đi ăn hải sản, hay là các cái hình thức trải nghiệm hay hưởng thụ nào khác, thì các bạn có thể đến một cái vườn quốc gia nào đấy hay là một cái khu bảo tồn nào đấy để các bạn trải nghiệm thiên nhiên, để hòa mình vào trong thiên nhiên, hít thở cái không khí trong lành. Ok vậy ha, mình vẫn là sứ giả lan man, mình chỉ lan man một chút xíu để cho các bạn biết là rừng thì ai cũng đi, nhưng mà để nhìn ra những cái điều kiện tự nhiên, tạo ra những cái yếu tố tự nhiên để các cái sinh vật hoặc là các cái loài thực vật phát triển ở trong điều kiện tự nhiên nó như thế này. Ok vậy ha, đi tiếp. Hôm nay mình làm cái nội dung dài thòng lòn luôn cho các bạn coi tối tới sáng luôn. Ok, đi tiếp. Mình vừa tìm thấy một con nhái bầu Beckmer này các bạn. Đây là một cái loài nhái bầu mà rất là khác so với các cái loài khác luôn. Loài này có một cái khoảng cách nhảy rất là xa. Một lần nhảy có thể là nhảy xa tới 2-3 mét luôn. Các bạn thấy cặp đùi không? Rất là to. Cái màu trên cơ thể thì đây là cái con mà có cái màu rất là đẹp này. Cái loài này có cái tên Việt Nam là nhái bầu Beckmer. Mình nói sơ sơ thôi ha, mình cũng không có chuyên về lưỡng cư nên mình chỉ nói sơ sơ cho các bạn xem thôi. Mình vừa mới tìm thấy một con rắn nữa, nhưng mà vẫn là con rắn lục mắt ruby. Bạn nào mà cứ nói là có men rắn quay hoài là mình block coi chừng á. Tại vì cái khu này chỉ có một số đặc sản như vậy thôi. Các bạn cứ không theo dõi mấy cái nội dung mà có những con rắn như thế này đi. Tại vì có những cái khu vực mà có rất là nhiều rắn lục ruby luôn, nhưng mà có những khu vực khác á, nếu các bạn có đi bao nhiêu đêm các bạn cũng sẽ không gặp. Có một số bạn còn hỏi mình là anh ơi, tại sao con rắn hổ bướm nó có ở Campuchia mà nó không có ở Việt Nam? Tại sao con rắn nó không vượt biên? Không phải là con rắn nó không vượt biên, mà là các bạn hình dung là rắn ấy nó sẽ thích nghi với cái điều kiện sống, từ nhiệt độ, độ ẩm, rồi các cái điều kiện mà phù hợp với nó sẽ ở cái khu vực đấy. Nó khác với con người, tại vì con người ấy thì sống ở châu Phi cũng được, sống ở rừng mưa nhiệt đới cũng được, sống ở Bắc Cực cũng được. Con người sẽ thích nghi với điều kiện sống. Còn đối với các cái loài bò sát và các cái loài lưỡng cư ấy, chúng sẽ chọn những cái điều kiện sống lý tưởng cho chúng và thích nghi ở trong cái điều kiện đó. Điều kiện đó nó có thức ăn, nó có nước uống, nó có những cái yếu tố mà phù hợp để cho chúng sinh trưởng phát triển thuận lợi. Nên là các bạn, khi mà các bạn hỏi là tại sao rắn nó không vượt biên, thì các bạn đang áp cái tư duy của con người lên các loài động vật khác. Ví dụ như là mình có một cái ví dụ rất là điển hình, ví dụ như là rắn lục Hòn Sơn, đảo Hòn Sơn Kiên Giang á, thì trên đó có một cái loại rắn lục mà không một nơi nào khác trên thế giới có. Thì cái này nó liên quan đến cái việc phân tách các cái mảng địa chất á. Khi mà các loài rắn đó nó sống ở khắp nơi trên thế giới thì có những cái phần phân tách nó bị đẩy ra xa ngoài đảo, thì cái loài rắn đó nó tiến hóa theo một cái cách thức riêng. Nó sẽ trở thành một cái loài rắn lục mà không giống như các loài rắn lục khác. Nó chỉ cùng chi thôi nhưng mà nó khác loài. Thì đó là lý do tại sao mà có những cái loại rắn, có những cái loài động vật nó chỉ có ở khu vực này chứ nó không có ở những khu vực khác. Chứ không phải là con rắn nó tại sao nó không vượt biên, chỉ có con người mới vượt biên thôi, làm gì con rắn nó vượt biên. Hoặc là mang con rắn đó từ nơi khác đến. Trong này nó hơi rậm nên bây giờ mình sẽ bắt con rắn ra ngoài cho các bạn xem ha. Ây da. Con rắn này là một con rắn cái rất là to, rất là đẹp luôn. Màu sắc hoàn hảo. Wow. Có một cái kích thước hơi bị to luôn. Đây là con rắn lục mắt hồng ngọc mà to nhất từ trước đến nay mình gặp luôn á. Wow. Wow. Phải nói là hoàn hảo. Đẹp trai, đẹp trai. Ủa lộn, từ coi được 2 cái. Ish. Ghê quá, ghê quá. Mình thì sợ rắn. Wow, nguyên một cái phần dưới bụng toàn là màu xanh da trời này. Còn cái phần trên cơ thể thì có một cái màu xanh neon ấy, nó đẹp dã man luôn. Tại vì những cái con rắn mà nó mới lột xong á, thì nó sẽ có những cái màu xanh đẹp như thế này nè. Wow, con rắn này to ơi là to. Để mình coi đây là rắn đực hay rắn cái à. Ê, đánh lưỡi đẹp quá. Lâu lắm rồi mới thấy một con rắn đẹp như thế này.
Lúc nãy các bạn thấy rồi đó, con rắn trước mình tìm thấy thì nó không có được đẹp như con rắn này ha. Rắn lục thì nó sẽ nhìn các cái loài động vật khác qua hai cái hốc nhiệt này này. Đó, các bạn thấy con rắn nó sẽ né cái hơi nóng mình tỏa ra. Mình khi mà mình nói thì hơi nóng nó sẽ phả ra, và con rắn nó sẽ nhìn thấy cái phần nhiệt đó trước, và cái phần nhiệt từ cơ thể mình tỏa ra nó nhìn thấy sau. Wow, đẹp quá. Wow. Đối với những con mà nó đạt cái kích thước trưởng thành như thế này này thì nó sẽ có một cái màu đỏ trong mắt, rất là đẹp. Đẹp không các bạn? Cái phần dưới cằm á, nó có một cái màu xanh dương, rồi cái phần mép á, thì nó sẽ màu trắng, rồi có một cái đôi mắt rất là đỏ. Khi mà ánh đèn chiếu vào á, thì cái con người của con rắn nó khép lại, nó làm cho cái phần đỏ nó lộ ra nhiều hơn, nó làm cho con rắn đẹp hơn. Mình đang ở rất là gần con rắn luôn. Wow. Đối với các cái loại rắn lục á, mình có một cái sự quan tâm rất là nhiều với các loại rắn lục. Tại vì á, mình chụp hình wildlife nữa, chụp hình tự nhiên, thì những con rắn lục ấy nó sẽ nằm ở những cái tư thế chờ rất là tĩnh và rất là lâu. Thì rắn là một cái mẫu ảnh rất là lý tưởng luôn. Ví dụ như là các bạn set up để chụp các cái loài động vật khác ấy, các bạn sẽ rất là khó để có được những cái khoảnh khắc đẹp. Nhưng mà đối với rắn thì rắn có thể nằm ở trong một tư thế trong vài phút, nên là các bạn có thể thực hiện tất cả mọi cái tư thế, các cái mẫu ảnh lý tưởng, cực kỳ đẹp luôn. Ây, con rắn nó đang hướng vào mình này, các bạn thấy không? Rất là sát luôn. Wow, đẹp quá. Kiểu như đẹp nhưng mà không được chạm vào ấy. Thôi, cố chạm đi. Ở Việt Nam thì có huyết thanh của rắn lục đuôi đỏ. Đối với các loại rắn lục khác ấy, thì đều sử dụng chung huyết thanh của rắn lục đuôi đỏ luôn. Một số nghiên cứu ấy, thì người ta nói về cái việc mà tác dụng của nọc rắn lục đuôi đỏ lên các cái vết cắn của rắn lục khác. Có một số loại rắn lục thì nó có hiệu quả đến 80%, nhưng mà có một số loại rắn lục ấy thì cái hiệu quả chéo ấy, nó chỉ đạt khoảng tầm 20 cho đến 30% thôi. Nhưng mà ở Việt Nam thì tới thời điểm hiện tại thì mới sản xuất một loại huyết thanh duy nhất của các loại rắn lục luôn, nên thành ra là khi mà nhập viện ấy thì các bác sĩ sẽ xác định đây là một con rắn lục xanh đuôi đỏ. Còn chưa chắc tất cả các bệnh viện trên toàn quốc có thể xác định được đây là rắn lục xanh đuôi đỏ hay là một cái loài khác trong cái chi đấy nha. Mình không chắc chắn. Nhưng mà nếu mà đến bệnh viện Chợ Rẫy phía Bắc thì mình không chắc chắn, nhưng mà nếu mà các bạn đi bệnh viện Chợ Rẫy thì các bạn sẽ được định danh chính xác đây là loài rắn lục gì luôn. Tại vì các bác sĩ bên bệnh viện Chợ Rẫy có chuyên môn để định danh rắn luôn. Thì cái việc mà xác định chính xác tên của cái loài rắn đó nó rất là quan trọng vì cái quá trình mà điều trị sau đó nó hiệu quả cao, hiệu quả thấp nó phụ thuộc vào cái việc mà xác định đúng loài rắn, rồi sử dụng đúng loại huyết thanh thì cái hiệu quả nó sẽ cao nhất. Còn khi mà mình sử dụng các cái loại huyết thanh khác loài ấy, thì nó sẽ hiệu quả không cao, hiệu quả không tuyệt đối. Này các bạn coi này, con rắn lục này dài không? 40, 50 mấy cm luôn. Wow, đẹp quá. Wow. Đẹp dã man. Tối nay mình gặp mấy loài rắn rồi ta? 2 rắn lục mắt hồng ngọc này, 2 rắn ăn sên này, 1 gà lôi lam hồng tía. Đừng có quay cái đầu qua đây, ui ghê quá. Thôi mình thả bạn rắn này đi ha. Đẹp quá, đẹp quá. Wow, body cực kỳ chuẩn luôn. Wow. Rắn lục này á, khi mà bị kích động á, thường ít phát xạ lắm. Còn rắn chằm quạp phát xạ mùi rất là ghê. Này các bạn coi này, khi mà các bạn đi soi ban đêm á, khi mà các bạn chiếu đèn vào một con rắn lục xanh ở trên cây đó, các bạn sẽ thấy cái màu tương phản của con rắn, nó nhìn nó
nổi giữa giữa cái màn đêm, nên các bạn khi mà các bạn đi soi ban đêm ấy, các bạn sẽ rất là dễ soi các cái loài rắn lục. Còn đối với các cái loài rắn khác ấy, thì các bạn sẽ phải để ý kỹ hơn. Thường thì các bạn sẽ soi trên mặt đất để tìm các loại rắn độc nằm ở dưới đất, ví dụ như là rắn chầm quạp này, rắn lục cườm này, rắn lục mũi hếch này, rồi rắn lục đầu bạc này. Thì đây là những cái loài mà sống ở trên mặt đất, nên khi mà các bạn soi ấy, thì thường các bạn sẽ soi dưới đất trước, rồi các bạn sẽ soi ở trên cây sau. Và các cái loại rắn lục mà sống trên cây rất là bắt đèn. Khi mà các bạn mà nhìn thấy cái màu như thế này nằm ở trên cây, nhiều khi khoảng 30-40 mét ở trên cây ấy, các bạn dùng một cái đèn công suất lớn hoặc là cao, các bạn soi các bạn vẫn thấy. Còn ban ngày ấy, thì rất là khó để mà tìm thấy một con rắn lục. Các bạn phải rất là tinh mắt, tại vì cái điều kiện ánh sáng lúc đấy ấy, chỗ nào nó cũng sáng như nhau hết. Thành ra các bạn khi mà các bạn soi thì nó sẽ rất là khó tập trung vào một cái vùng. Còn khi mà các bạn dùng đèn các bạn soi ấy, thì mắt của bạn sẽ bao quát một cái vùng vừa đủ để các bạn có thể điều tiết mắt để mà chú ý vào những cái sự khác biệt ở trên cành cây hoặc là trên mặt đất, thì nó sẽ dễ tìm hơn. Đó là lý do tại sao mình hay đi rừng đêm hơn là rừng ban ngày. Ok vậy ha. Tối nay như thế mình đã rất là hài lòng rồi. Cái nội dung đến đây chắc là nó đã rất là dài rồi. Bây giờ mình sẽ về bên kia mình uống nước chút xíu xong rồi sẽ di chuyển về thành phố. Nhưng mà có thể là trên đường về mình sẽ gặp các loài rắn khác nữa, mình sẽ quay tiếp cho các bạn coi. Tại vì cái xác suất mà gặp rắn ở trên đường với lại trong rừng thì mình thấy nó khoảng tầm 50-50. Với kinh nghiệm khoảng mấy mấy năm để đi sơi rắn đó, thì mình thấy cái xác suất nó khoảng 50-50. Ok vậy ha, đi ha. Mình đang trên đường về, mình đang thấy một con cú nằm ở giữa đường này. Không biết là con cú này nó có bị xe tông hay là bị thương gì không ấy, mà thấy nó nằm ở trên đường. Để bây giờ mình coi coi nó có bị thương hay bị gì không. Thấy có một cái lông ở trên lưng nè. Bình thường hình như là mình thì mình không rành chim lắm, mình sẽ để cái tên khoa học với tên tiếng Anh ở đây để cho các bạn biết con cú này là cú gì ha. Còn bình thường á, bên mấy bạn nuôi cú hình như gọi bạn này là cú mini thì phải. Để mình coi có bị thương gì không. Nếu mà bạn này mà bị thương thì mình sẽ đem về để cho bạn nào đó chuyên về chăm sóc chim ấy, chăm sóc xong rồi khi nào mà con chim nó khỏe lại thì mình sẽ đem đi mình thả. Sao bạn chim này không bay nhỉ? Ây da, bạn này cắn. Ê, hình như bạn chim này bị xe quẹt hay là bị gì rồi ấy. Ây da, đau cái đầu gối quá. Ây da, móng sắc ghê. Có bay được không? Chắc cũng không baby đâu, thấy cũng đuôi này cũng to rồi đó. Tại vì nhìn cái màu này, cái màu cao quá trời cao rồi. Thường ấy, các bạn nhìn vào mặt mấy bạn cú này các bạn thấy ghê ghê đúng không? Nhưng mà mấy bạn này đâu có xui như mọi người nghĩ đâu. Nhìn dễ thương chết đi được. Thôi bây giờ mình sẽ quyết định mình đem bạn cú này về mình chăm sóc, xong rồi nếu mà bạn ấy khỏe lại thì sẽ đem vào đây thả lại. Bây giờ cũng rất là trễ rồi, bây giờ là mấy giờ rồi nhỉ? 2:45, gần 3 giờ rồi. Thôi bây giờ trễ lắm rồi. Bây giờ mình còn phải chạy về thành phố nữa. Vậy ha. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các nội dung tiếp theo. Bye bye.